Em bỏ tay con ra, đừng động vào tôi nữa. Thế rốt cuộc là làm sao? Chả sao gì cả, anh đi mà thả bùa được con Nga ấy. Ui giời, cắm sừng tôi gì? Con Nga nó mất con chó, anh thả buồn thôi làm sao đâu. Anh định lừa tôi nữa gì hả? Rồi tệ luôn, nhiều khi mình đéo tệ hiểu được. I'm a bad boy, do good things. Got a lemonade with lemonade. Hoài à, mắng em làm em giận trăm ngàn lần là lỗi của anh. Hy vọng cô gái bé nhỏ của anh sẽ rộng lượng tha lỗi cho kẻ lầm lỡ này. Thôi nào em, anh xin hứa từ nay về sau muôn ngàn lần anh sẽ không làm em buồn, em khóc nữa. Tha lỗi cho anh nhé. Hôm nay anh mua cho em cả đồ ăn đấy. Ôi, xuất sắc mẹ luôn. Ăn xong hai đứa mình hôn nhau nhé. Hai đứa mình hôn nhau nhé. Bằng. Mình biết lỗi của anh nên anh mua cho em cả tổng số mát, cái xe. Em đừng có lôi đồ ăn, em bị phỏng. Áng thèm nhá. Thôi, đừng giận anh nữa. Anh biết là em đang cười mà. Không là mắm tôm là không sủi được bọt nữa đâu. Đây. Rồi, nốt lần này rồi đấy. Em mèo mèo. What the hell? Mèo. Whoa, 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 whoa. Đi vào với con, đi vào với tao lấy mày. Thằng chó hiệp studio nhá, dám thả buồn ảnh của gái à? Mày nhớ lên mặt tao. Từ nay trở đi, kéo cái thằng gì hết, thằng chó. Tiền mày á. Bằng. Đi, nhanh. Thả ra. Thả ra. 3 2 1 bất ngờ chưa? Là vì em đúng không? Tại sao anh biết mình sai đâu rồi nhỉ? Tao sai ở đâu á? Tao muốn hỏi mày rốt cuộc tao sai ở đâu?